Oh yeah. Hello, xin chào mọi người. Yeah. Yeah. Ta chính là hoàng đế nấm mèo trùm huyền thoại và vĩ đại đây. Và bây giờ ta sẽ chơi tựa game Medieval Total War 2. Chúng ta sẽ chơi một tựa game chiến thuật dàn trận thời Trung Cổ. Thời Trung Cổ. Thời Trung Cổ là thời Trung Cổ. Như mọi người đều biết, thời Trung Cổ là một cái thời rất chi là tuyệt vời ông mặt trời. Một thời đại mà sản sinh ra những anh hùng cái thế. Bây giờ TRảM sẽ đăng thông tin phát sóng lên trên Facebook. Cái lồng như thế này. Đủ mẹ, ta đang livestream. Đấy. Bây giờ TRảM sẽ bắt đầu vào game đây. Yeah. Let's go baby. Cái gì đây? Chúng ta sẽ chơi ở bản Definitive Edition. TRảM còn mua rất nhiều bản DLC nữa. Thôi khỏi đi. Cần đéo gì cái DirectX 9 này. Cái DirectX 9 này là cái loại cũ xì mini đó. Bây giờ người ta xài DirectX 12 rồi cu à. Đéo, không có cài đâu. Đừng có cài cái DirectX 9 này làm cái gì. Đừng có cài. Storm clouds gather over Europe. Mistrust and rivalries between realms threaten to break and flood the world in a tide of total war. Oh yeah. Chúng ta đã vào game rồi. Mẹ thời này ai còn chơi cái đồ phân giải của bắp này nữa.
Cho 8 luôn. 16. Chậm sẽ phải tinh chỉnh lại cấu hình của nó, của con game này, cho nó lên tới tuyệt đỉnh của xã hội thì mới chấp nhận được. Rồi ok, chúng ta sẽ cố gắng nâng max setting con game này lên. Rồi, cấu hình đã được max setting rồi đó. Ok, để chúng ta xem nào. darkest night when our children are asleep. I think about the families of our enemy. Do they feel the same? Believe in their own truth. They must love the children as fiercely as we do. We all share one thing, our hearts were given from above. And the only thing worth fighting for in this world is love. On and on through the years, the war continues on. Why can't we see the truth? We are all one. I know you fight for God, and
Oh yeah. Vậy là chúng ta đã vừa coi một đoạn credit khá là tuyệt vời mọi người ạ. Thật ra là Trẫm chưa có phá đảo con game này đâu. Vẫn chưa phá đảo con game này đâu. Nhưng mà Trẫm vẫn phải xem cái đoạn credit này để hồi tưởng lại một chút xíu gì đó của tuổi thơ của Trẫm ở trong con game này. Yeah. Và bây giờ Trẫm sẽ bắt đầu chơi game đây. Để Trẫm sẽ coi cấu hình đã mắc setting chưa. Chúng ta sẽ chơi ở một hướng dẫn trước đi. Trận chiến Hastings xem nào. Trận Hastings hình như ở bên Empire cũng có nè. Following the death of Edward the Confessor, England fell into a bitter power struggle. Trận Hastings lúc nãy hình như Trẫm chơi Empire cũng có luôn. Cũng có luôn đó. Felt the land his birthright. However, the late Edward had promised the throne to William, the Duke of Normandy, who, with the blessing of the Pope, readied his army for conquest. Father, word from England. Hardrada lies dead and his army defeated. And what of Harold Godwinson? His victory at Stamford Bridge has strengthened his hold on the throne. Even now he musters his forces. Perhaps it is time. Then what shall I tell the troops is your command? Tell them we sail for England and conquest. William's fleet swept across the channel like a mighty tide, landing at Pevensey and amassing to confront Harold's approaching. Ok, let's go. Trẫm tin là chúng ta có thể làm được. Future of the English throne. Cố lên. Oh shit. Chúng ta đã chuẩn bị sẵn sàng để tấn công vào quân địch rồi. And remember this moment, for after this battle, these lands will be ours. And rightfully so, Father. It is time. His men are ragged from the journey. Very well. Rufus, prepare your men for battle. Hãy chuẩn bị người cho trận chiến này đi. Let's go baby. Hastings, 1066. Vậy là chúng ta đang chuẩn bị chơi trận Hastings. Trận Hastings này có vẻ là một trận chiến nổi tiếng đó. His men formed the legendary Saxon shield wall, blocking the road to London and forcing a frontal attack from the Normans. William waits patiently with ranks of archers, infantry and cavalry, ready to launch a three-waved attack. Vâng, yes. He has archers Trẫm đã sẵn sàng để
cống hiến cho trận chiến đẫm máu này rồi. Let's go baby. To engage the enemy in close combat. Chuẩn bị tinh thần đi. To drive through the enemy. Hãy sẵn sàng đi. Chúng ta chuẩn bị vào trận rồi đó. William gives his order for the first wave. Missiles! Attack! His archers raise their bows and fire into the shield wall. Đủ cung thủ, bắn đi. Oh. The battle for the English throne begins. Units, move out! William's favored son, Rufus, moves into position to guard the rear of the Norman army and awaits his father's call to battle. Well met, Commander. I am Sir Robert, your military advisor. I will watch your actions on the battlefield. Đây là cố vấn quân sư của trẫm. Vị cố vấn quân sư này sẽ giúp cho trẫm có thể chiến thắng được bất cứ một kẻ thù nào. Hay lắm. Hãy tiến lên nào. This is Rufus, your general on the battlefield. He is accompanied by an entourage of the finest Norman knights. Left click on his unit to select them now. Your general is your most important unit. He commands your armies on the battlefield, giving them strength and courage to fight. When he is lost, your battle is lost. Remember, you must keep Rufus alive to conquer the South. À, đây rồi, đây chính là tướng quân của chúng ta đây. Clicking where you want them to go. Right click on the highlighted area to move Rufus there. You will notice that your general has moved, but your view has not. Use the number pad on the keyboard to move your view of the battlefield. 5 and 2 will move it forward and back, 4 and 6 will move it sideways, and 1 and 3 will rotate your view. Move your view now so that Rufus is centered. General! With great speed! Trẫm sẽ phải cho thanh niên này di chuyển đi đâu đây? Mọi người chờ chậm tí đi. Chậm sẽ phải chỉnh cái để coi cái hiển thị nào đâu ta. À đây, cho nó qua góc bên phải đi. Đấy. Địt mẹ, game bị crash rồi. Game bị crash rồi.
Damn it shit. Game đã bị crash rồi. Game bị crash rồi. Game đã bị crash rồi. Không thể tin được. Không thể tin được. Là game đã bị crash rồi. No. Storm clouds gather over. Ok. Bây giờ TRảM sẽ cố gắng để sửa chữa lại những lỗi lầm của quá khứ, để game không còn bị crash nữa. Ok, bây giờ TRảM sẽ chỉnh lại hết tất cả mọi thứ. Rồi đó, tất cả đều đã được chỉnh ngon lành rồi đó. TRảM tin đây chính là max setting của con game này rồi. Nào, hãy quay trở lại với trận Hastings. Trận Hastings là một trận chiến kinh điển, chúng ta không thể bỏ qua được. The death of Edward the Confessor, England fell into a bitter power struggle. Hastings, 1066. The Saxon King Harold takes up a strong defensive position on Caldbeck Hill. His men form the legendary Saxon Shield Wall, blocking the road to London and forcing a frontal attack from the Normans. This is Rufus, your general on the battlefield. He is accompanied by an entourage of the finest Norman knights. Left click on his unit to select them now. TRảM đã bật VSync rồi, TRảM đã khóa FPS, TRảM phải ra lại thôi. Không sao cả mọi người ạ. Mọi người đừng lo lắng, bởi vì chỉ cần mọi người mặc dù không chơi game, nhưng chỉ cần nghe cái giọng nói truyền cảm của TRảM là mọi người đã cảm thấy đủ no nê rồi. Không cần phải chơi game đâu, cứ mỗi lần coi livestream của TRảM là nghe giọng của TRảM nói thôi là được rồi.
Đó, giọng nói của TRảM ở trong livestream là quan trọng nhất. Hastings, 1066. This is Rufus, your general on the battlefield. He is your general is your most important unit. Đúng rồi, biết rồi, tướng của mình rất là quan trọng đúng không? Tao biết rồi. Strength and courage to fight. When he is lost, your battle is lost. Đúng rồi, khi mà tướng bị mất thì quân ta cũng bị chết theo, đúng chưa? TRảM biết chứ? TRảM biết hết rồi, TRảM biết hết rồi. You will notice that your general has moved, but your view has not. Use the number pad on the keyboard to move your view of the battlefield. 5 and 2 will move it forward and back. 4 and 6 will move it sideways. And 1 and 3 will rotate your view. Move your view now so that Rufus is centered. You can zoom in and out and tilt your view by using the mouse wheel. You can also move your view by pushing the mouse to the edge of the screen. The panel at the bottom of the screen shows a map of the battlefield, an indicator of your progress in the battle, controls for the pace of the battle, your general and troops, as well as options and commands for your selected forces. Double left-clicking on a unit card centers your view on that unit. To get your unit somewhere quickly, double right-click on a location. Order your cavalry to run by double right-clicking on the highlighted area. Đúng rồi, hãy chạy đi, chạy nhanh vào. You can change your unit speed of movement by pressing the unit speed toggle button on the bottom right panel. Try this now to order your cavalry to slow down. Sometimes it is necessary to run on the battlefield. Đây là nó hướng dẫn chúng ta cách để mà điều khiển quân đội chạy hoặc là đi bộ. Tất cả đều đúng hết. Dù là chạy hay đi bộ, mọi thứ đều rất là hoàn hảo. À đù, quân nó kia, giết nó ngay. Giết nó. Đừng để cho nó sống sót. All your units are selected and awaiting your orders, move them to the highlighted area. You can order your units to move into formation by holding down the right mouse button and dragging out a line on the terrain where you want them to move. Units double time, double time. Each of your units proudly bears the Norman banner. You can easily recognize your men on the battlefield by this banner. Different types of units have differently shaped banners. You can also select a unit by clicking on their banner. You can easily deselect your selected unit. Ok, xin lỗi mọi người, TRảM chỉ đang kiểm tra lại chất lượng livestream trước khi vào trận chiến. Được rồi, bây giờ TRảM sẽ bắt đầu livestream và giết người đây. Đó chính là quân Saxon. Tụi tộc Saxon mang gì và mọi rợ. TRảM nghĩ rằng đã đến lúc để giết chết tụi nó và mang lại hòa bình cho thế giới một cách. Cho toàn quân giết nó luôn, không cần phải suy nghĩ gì hết á. Cứ bay vô và giết nó. Đúng rồi,
When you order your archers to fire, they will move into range and then attack. Đu đã. Wow. Your armored sergeants are your best melee fighters. Select these spearmen now and attack the Saxons. To attack, mouse over the Saxons and right-click when your cursor changes to a sword. Giết nó ngay. Select your cavalry. Nhân danh hoàng đế nấm mèo trùm huyền thoại vĩ đại, trẫm ra lệnh cho các khanh hãy giết chết quân địch. Giết. Truy đuổi. Giết. Giết hết tụi nó. Giết. William has called for you to join the main battle. The end of the battle is at hand, and the next few moments will determine the fate of England. First, you need to move your army into the main battle. Press Ctrl A to select all your units, or hold down Ctrl and click each unit card. Then right-click on the far side of the crossing to move your units there. Bây giờ trẫm sẽ cho toàn quân giết hết tụi nó. When you have ordered your troops to move a long distance, you can increase the game speed to get them into position faster. Chúng ta sẽ tăng tốc lên. Set the highest speed now by clicking the faster button twice. When your troops are nearing their destination, press the slower button twice to return the battle to normal speed. Otherwise, you might miss important events in the battle. Rồi, trẫm đã sẵn sàng cho trận chiến này rồi đó. William has given the order for your troops to fall into line with the rest of the Norman army. First, order your archers into the front row. Archers, double time! Double time! Now order your spearmen to move into the second row. Spearmen! Bây giờ chúng ta sẽ cho lính chọt lên trên phía trên. Then move your cavalry into the third row. Cho lính bộ binh, lính kỵ sĩ lên trên hàng đầu. To fall in behind your troops. Rồi, sẵn sàng cho trận chiến rồi. Have broken away and are fleeing. Units rout on the battlefield when their morale becomes very low. Morale decreases when units become tired, when their chance of success is low, or if the general dies. Cái morale rất là quan trọng á mọi người. Mọi người phải cố gắng giữ cho được cái morale cho nó They have seen our tốt nhất. fleeing men and have made themselves vulnerable. Now is the time to attack. William has ordered all archers to fire at the approaching peasants. Select your archers and fire at the nearest peasants. Morale chính là cái nhuệ khí của quân địch á. Rồi, cho lính cung tên bắn đi. Your fine Norman archers will make short work of these peasants. Use your archers to fire on enemies as they approach, but remember, not to engage them in melee. Now run your armored sergeants in to finish off those peasants. These spearmen Để chậm cho nhạc nó lớn lên chút xíu đi. Nhạc nhỏ quá. suited to close combat. Remember to stop your archers firing on the enemy. Spearmen will suffer unnecessary casualties. Charge! Cái game này mà không có nhạc thì không có tốt. Kỵ mã, kỵ sĩ, giết nó. Yes, hay lắm. Đuổi theo. Without the peasants, the Saxon shield wall is broken and their position is weak. Order your archers to fire into the Saxon infantry now. Cho đội quân
của chúng ta tấn công vào đội lính bộ binh của nó. Come on baby. Được rồi, lên nào. King Harold has been caught by an arrow. The Saxon king is slain. His men have lost hope and they are fleeing. For the moment, the fortune of battle goes our way. Use your cavalry to chase down the routing troops. Dùng lính bộ binh, lính kỵ binh để truy đuổi tụi địch. Come on. The fewer men you leave alive, the fewer you will have to deal with later. The small map on the bottom left of the screen shows the location of all the units in the battle. You can use this map to easily locate your men and the enemy. Your units are green, allied units are blue, and enemy units are red. You can double left-click a location on the map to move your view there immediately. Our men are winning the battle. If we Harold's most brave and loyal troops, his Huscarls, are still standing Yes. to fight. Hay lắm. William Trẫm đã thành công trong công việc đánh bại được đối thủ rồi. Thật là tuyệt vời mọi người ạ. Quá tuyệt vời. The enemy are badly bloodied. They have lost half their men. Đúng rồi, giết tụi nó đi. Hãy giết đi. Vâng, Trẫm đã chiến thắng trận chiến này rồi. Vâng, tướng của kẻ địch đã bị tiêu diệt. Trẫm đã toàn thắng trận này. Trẫm đã giành được vinh quang. Bravo, my lord. Yes. You have slain King Harold and sent these Saxons running for their worthless lives. You can review your men's performance in the battle here before moving on with your campaign to seize England. Hay lắm. Chúng ta đã hoàn thành được cái phần hướng dẫn đầu tiên rồi đó. Bây giờ tới The Norman Conquest thì coi. Đây là một dòng game dàn trận chiến thuật cực kỳ là hay. Greetings, sire. I am Lady Gwendolyn. I will guide you on expanding and managing your empire. Your Normans achieved a mighty victory at Hastings. Now you must lead William the Conqueror to claim the English throne. Follow my instructions and we will lead the Normans to glory. To continue, left-click on my portrait. Đây là quân Anh này. You are now viewing England on the campaign map. Here you will build cities, raise armies, and Đây là move chúng them ta to sẽ attack xây dựng your thành enemies. phố và quân đội. Parts of the map you have not yet explored are shrouded in darkness. As you move your armies further afield, more of the map will be revealed to you. You can move your view of the campaign map with the keypad and zoom in and out by using the mouse wheel. Try this now. You will notice that you cannot move past England.
You are restricted to England for now, but once your Norman forces have taken control, you will be ready to wage total war on the rest of Europe and beyond. Đây là nước Anh nè. The campaign Đây là nước progresses Pháp in nè. turns. Each turn there is a limit to the distance your characters can move and the troops you can recruit. Your agents can only carry out one mission per turn, and each of your buildings takes a certain number of turns to construct. Rufus is one of your generals, and some, the highlighted area around your army shows where they can move this turn. You can move your army by right-clicking anywhere in this area. Right-click on the highlighted position to move Rufus there. Bây giờ chúng ta sẽ di chuyển tướng quân ra trận. The screen gives you information about your armies and settlements. The panel on the right has buttons for construction, recruitment, ending your turn, and viewing information on your faction and progress. The character cards in the bottom panel of the screen show the units that make up your army. The card on the left belongs to your general. The other cards belong to the units in your army. You can right-click on any card to find out more information about that unit. Right-click on Rufus's character card now for detailed information about him. Bấm vào đây để mà coi thông tin chi tiết về tướng của mình. You can view the details of any character in the same way. A character's attributes impact on how well they will do their job. Close the scroll when you're ready by left-clicking the Close button on the bottom right. A rebel army has appeared near Caen. Caen is undefended, and you will need to reinforce it quickly, or you will lose it. William the Conqueror's next goal is to take over England. Before you do this, you will need to move Rufus back to Normandy to fortify Caen. Select Rufus and right-click on the nearby fleet to board it. Chúng ta sẽ dùng thuyền để mà chở quân đội qua bên kia. Hail my king! Ships ready! Hail my king! Aye, sire. Yes, sir. Full sails. Set sail. Hail my king! Ships ready. Hail my Fleet ready, sire. Ships ready. Sire. Hail my king! I'm afraid not, my liege. Chọn Rufus, bấm chuột phải ở gần cái hạm đội. Hail my king! Hail my king! Sao vậy? I'm afraid not, my liege. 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 Hail my king! I'm afraid not, my liege. I'm afraid not, my liege. Aye, sire. Yes, sir. Full sail. Set sail. Hail my king! Không thể di I'm chuyển afraid not, qua my kẻ liege. thù, vùng của kẻ thù. Cái gì này là sao đây ta? Không thể di chuyển qua cái vùng của kẻ thù. Bấm chuột trái để mà chọn. Double left click để mà coi thông tin. Hail my king! Hail my king! Hail my king! Orders. I'm afraid not, my liege. I'm afraid not, my liege. Ships. Hail my Fleet ready, sire. Yes, sir. Full sail. Hail my king! Mẹ game bị lỗi rồi. Afraid not, my liege. I'm Mẹ afraid nó. not, my liege. Fuck game. Fuck game. Game đã bị lỗi mọi người ạ. Chó chết rồi. Chó chết. Greetings, sire. I am Lady Gwendolyn. I will guide Im đi, im đi. you. Are now viewing England on the campaign. Im đi, You can move. im đi, You will notice that you cannot move. im đi. Ồn. The campaign progresses in turn.
The highlighted area around your army shows where they can move this turn. Im đi. You can move Ồn panel at the ồn ồn bottom of ồn the screen. ồn ồn ồn. The character cards in Hail my king! this scroll shows you the detail. Im đi. The rebel army has William the Conqueror's next goal is Im đi. select Rufus and right-click on the nearby fleet to board it. Rồi chọn Rufus rồi nè. Hail my king! Bấm chuột phải gần cái hạm đội để mà I'm afraid not, my liege. Aye, sire. Ships ready. Fleet ready, sire. Hail my king! I'm afraid not, my liege. chọn Rufus và bấm chuột phải vào gần cái hạm đội. Để đít mẹ nào. Aye, sire. A fine day to sail. Hail my king! Fleet ready, sire. Set sail. Hail my king! I'm afraid not, my liege. I'm afraid not, my liege. Hail my king! I'm afraid not, my liege. Ships ready. Fleet ready, sire. Yes, sir. Full sails. Set sail. Hail my king! I'm afraid not, my liege. Aye, sire. A fine day to sail. Hail my king! Fleet ready, sire. Game này bị thiểu năng à? Sao mình chọn mãi không có vô được? Hail my king! I'm afraid not, my liege. I'm afraid not, my liege. Hail my king! I'm afraid not, my liege. I'm afraid not, my liege. Orders. Hail my king! I'm afraid not, my liege. Hail my king! Tao chọn Rufus rồi nè. Tao bấm chuột phải vào cái tàu mà đéo được là sao? My liege. Hả? I'm afraid not, my liege. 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 Hail my king! Má nó bị cái gì ta? Nóng vậy. Chơi game này dễ bị tăng xong ghê mọi người. Sau khi chơi xong game này Trọng nghĩ chắc Trọng sẽ khùng luôn. Ships ready. Yes, sir. Full sails. Hail my king! Aye, sire. Hail my king! Fleet ready, sire. Ships ready. Để Trọng coi lại cái phần tutorial ở trên mạng coi.
Greetings, sire. I am Lady Gwendolen. I will guide you on expanding and managing your empire. Your Normans achieved a mighty victory at Hastings. Now you must lead William the Conqueror to claim the English throne. Follow my instructions and we will lead the Normans to glory. To continue, left-click on my portrait. You are now... You can... You will notice that you cannot move past England. The camp... Rufus is the highlighted area around your army shows the panel at the bottom of the screen gives you information about your army. The character cards in the bottom... Hail, my king! King! Hail, my king! This scroll shows you a rebel army has appeared near Caen. William the Conqueror's next goal is to take over England. Select Rufus and right-click on the nearby fleet to board it. A fine day to sail. Hail, my king! Ships ready. Hail, my... Aye, sire. Yes, sir. Full sails. A fine day to sail. A fine day to sail. Sire, the fleet cannot sail there. Aye, sire. Hail, my king! I'm afraid not, my liege. I'm afraid not, my liege. Điệt má được rồi. It is a new Cuối cùng. turn and season in your campaign. Your treasury has been updated, your armies and characters have rested, and each fleet has a character card shown on the bottom panel of the screen. If you click the Army tab on this panel, you will see the units that are present aboard your fleet. The boxes that slide down the left, you can move your fleet by right-clicking. Đây là kiểu mình chỉ là di anywhere chuyển in the lính cho nó đi qua bên kia thôi mà. Có cái quái gì đâu mà phải quan tâm nha. Rất là dễ thôi mà. Normandy's coast now to disembark. Now that your army has disembarked, select Rufus and right-click on Calm to move him into the settlement. Cho lính, cho Rufus vào lâu đài rồi ok đó. England's capital, London. Select William and right-click on London to attack. Bây giờ chúng ta sẽ tấn công thành London. Before you can siege a settlement, you must build siege equipment.
Left click on the ram to add it to the queue. Then click the maintain siege button. Bây giờ chúng ta to phải begin cần cái đồ công thành rồi, ok. Goes as planned, sire. Your siege equipment takes time to build. End your turn, and you will be able to attack the settlement next turn. To end your turn, press the hourglass button on the bottom right of the screen. Rồi kết thúc lượt. Hay lắm, qua lượt rồi. Cái game này kiểu nó quay, cái tốc độ quay của nó nhanh thật ấy chứ. Your will, sire. To war, then, sire. This scroll allows you to review the balance of power before you enter a battle. Winning a battle isn't just about troop numbers. The types of units and the general's command ability are essential. Click the Fight Battle button to enter the battle, or Automatically Resolve to automatically determine the Thôi trận này outcome. cho tự đánh luôn đi. If you automatically resolve this battle, you will miss the siege tutorial. Vô đi, quánh đi. I shall lead our forces into battle, my lord. When attacking an enemy, you have to conquer England. William must first conquer the English capital, London. To be victorious in a siege battle, you must capture and hold the city's plaza or destroy the enemy army. Before you start the battle, you can position your troops for a more effective attack. First, deploy your ram in line with the enemy gate to expedite their attack. Select your ram and right-click on the highlighted position to deploy it. You can now deploy your remaining units in the same way. When you are ready to continue, click the Start Battle button. Rồi Select công your thành luôn. ram by selecting it on the battlefield or clicking Công thành on cho the tao. unit card with the ram icon. When your ram is selected, move your mouse cursor over the enemy gate. When your cursor changes to a wall-breaking icon, right-click on the gate to attack. Tụi nó đã bắt đầu bắn tên rồi. Bỏ cái ram này đi. Bắn đi. Chúng ta sẽ tăng tốc lên một chút xíu. Tràn vào đi.
we continue like this, we will smash the enemy. Chúng ta cho đội ngựa vào luôn. Hay lắm. Đội ngựa đã vào rồi. Hãy tông chết mẹ tụi nó đi. Giết nó. Hãy giết bằng niềm đam mê. Rồi, tụi nó chạy hết rồi. Winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. Command of the city. Chúng ta đã chiếm được thành phố này rồi mọi người à. Rất tốt. Rồi xong, bây giờ thì cứ ngồi chờ chút xíu là thắng thôi. Chúng ta end battle rồi đó. Thôi tiếp tục coi nó bị bắn chết đi. Lấy tên lửa mà bắn nó. Rồi ok. In order to complete the tutorial, you must win this battle. If you quit now, you will lose any progress and will need to start over. All of Christendom.
Hay lắm mọi người ạ. Trẫm đã thành công rồi. Such is the fate of all who oppose us. The settlement has When you fallen. capture a settlement, you have the option to occupy, sack, or exterminate. Occupying a settlement brings it under your rule peacefully, but the people might rebel against you. Sacking allows your troops to loot and pillage, which gives an order and cash bonus, but buildings are damaged and people are killed. Exterminating kills most of the population and reduces the level of the buildings, but brings the population under your control. Chiếm đi. Well done, my lord. England's great capital is now under Norman control. Double left-click on London to bring up the settlement scroll. From this scroll, you can construct buildings, Bây giờ chúng ta sẽ xây nhà. and manage your settlement. You have received a mission from the Pope. He has requested that you build a church in this settlement to increase the religion of your people. Close the mission message when you're ready. Bây giờ phải xây nhà thờ. To carry out your mission, order a church. Your church has been added to the construction queue and takes one turn to build, so it will be completed next turn. London is a city, which means it is a hub for trade and will generate your income. It is important to keep the people in your cities happy. Left-click on the Show Settlement Details button at the bottom of the scroll to see important information about your city and people. You can retrain units that have suffered losses in the same way. Click on the Retrain tab and add your units to the now open Khan settlement scroll and recruit some reinforcements there. Your units will take time to train. Press the End Turn button and your new troops will be ready next turn. You have successfully completed your mission from the Pope. He now regards you more highly. Mình đã xây xong nhà thờ đó. Chúng ta sẽ bắt đầu xây dựng những cái công trình, những cái cảng biển. Rồi, ok. Hail my king!
lord. Sire. My lord. Sire. Giáo sĩ này là sao đây? Chúng ta sẽ qua lượt vậy. Ok. Sire. Ok, chúng ta vừa mới tạo quân xong. This scroll shows a summary of important information about your faction and progress through the game. This scroll enables you to view the state of diplomatic relations between each faction at a glance. Use this scroll to aid you in making and breaking alliances during your campaign. The reinforcements that you trained in London are ready. Now is a good time to prepare an army to march on Nottingham. Click on London and select the units you wish to move out by holding down the control key and left-clicking the Bây giờ chúng ta units. sẽ cho lính You will need a decent-sized army to tới take thành Nottingham vậy. but will also want to leave a couple of units behind to garrison London. Orders. Sire. My lord. Sire. My lord. When you have selected the units you wish to move out, right-click on Nottingham to lay your siege. As you wish, sire. Laying siege, sire. Remember that you need siege equipment to attack a settlement.
Nottingham is a castle which has tougher defences than a city. Click the ram, siege tower and ladder to add one of each to your construction queue. Then click the maintain siege button. The siege goes as planned, sire. As you will have noticed, your assassin can assassinate important foreign figures and sabotage buildings in foreign settlements. Right-click on this scroll shows your chances of succeeding in the assassination. Đây là một cái thằng chuyên đi ám sát này. Important people are easier to kill, whereas kings will provide a greater challenge. This man is an easy target. Left-click the accept mission button to assassinate him. Posing for the kill, sir. Continuing once I've rested. Orders. Your assassin is waiting for your command to carry out the assassination. To order the assassination, right-click on the target and click the Accept Mission button on the right of the scroll. My lord. Your siege equipment has been constructed, and some catapults have arrived from Normandy to reinforce your army. You are now ready to siege Nottingham. To attack the castle, select William and his army and right-click on Nottingham. Click the assault button to begin the siege. Sire. Marching to war. Tấn công thôi. The troops are assembled. Prepare for battle. Lần này Trẫm tin Trẫm có thể hạ được cái thanh này. The last great obstacle between Duke William and the English throne is Nottingham Castle. Taking London was a glorious achievement for the Normans, but capturing Nottingham will prove a much sterner challenge. Different types of siege equipment are used for different purposes. You will need to deploy and use them accordingly. Rams break through enemy gates, while ladders and siege towers allow your men to scale enemy walls and gain a foothold upon them. Deploy your ram in front of the enemy gate and attack it when the battle starts. This will prevent your ram from taking more damage than necessary on its way to the gate. Siege towers, for fear of falling over, before you attack with your siege equipment, send some of your infantry forwards to draw fire from the enemy archers and towers. Otherwise, your valuable siege equipment will take the full force of the castle defenses. Chúng ta bắt đầu chuẩn bị lên.
smash the gate with a battering ram. Rồi chúng ta đã công được thành rồi. Công được vào thành rồi. Hay lắm người đàn ông. Toàn bộ con ngựa. Rồi tấn công rồi đó, tốt. Chơi nó đi. The Lord is with us today. We've captured the enemy's walls. We await your command. Attack! Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. Rồi lính ngựa. Kiểu trong này nó bị thiểu năng hay sao mọi người? Trong đã ra lệnh mấy chục lần rồi mà nó Only half the enemy force remains. The enemy general lies dead. We've sent the base cur to hell. Giết được thằng tướng rồi. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
George, our men have taken control of the castle. Rồi chiếm được chỗ này rồi. This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor. Ngon. Chúng ta đã chiến thắng rồi mọi người. Thật là tuyệt vời. Chúng ta đã chiếm được thành Nottingham. The day is ours, sire. This is English soil now. With King Harold defeated, London and Nottingham under your control, England is at your mercy. It is now up to you to lead England to glory by expanding your empire to the rest of Europe and beyond. Vâng, Trẫm đã hoàn thành phần chơi tutorial. Ok, ta xin tạm thời kết thúc tập game ở đây. Cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Hãy nhớ tới cái tên của ta, Hoàng đế nấm mèo trùm huyền thoại vĩ đại, một ngôi sao của thế giới. Bye, yeah.